Cũng là cái câu hỏi con đang nảy ra, tức là xin thầy giảng thêm cái chia sẻ thêm về cái sự tương quan giữa cái giới hạnh trong Phật pháp cũng như là cái luật lệ của thế gian. Dạ, cái luật lệ của thế gian, còn cái luật pháp của thế gian nếu mà mình bỏ đi không có bị gọi là sự trói buộc của luật lệ thế gian thì mình hướng đến cái luật lệ xuất gia của đạo pháp. Nhưng mà mình trước khi mình xuất gia thì mình phải tuân thủ được cái luật pháp thế gian. Bây giờ con đi tu hành ngồi như thế này và hôm nay người này nói bậy với bạn, kêu nó bị bắt rồi, bị bắt cóc rồi hay là con đi người này gây ảnh hưởng nói lung tung vào lên nói bậy với bạn, phải có luật pháp. Ai nói bậy với bạn mà không đúng sự thật như thế thì có luật pháp. Con cũng nếu mà bình thường không xảy ra chuyện gì thôi, nhưng mà xảy ra là những cái người đó sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, mà mình phải học giới nói đúng, mình nói sự thật thì nên làm, chứ còn không từ một cái chuyện không có dựng lên nói có hay bậy bạ thì chắc thôi buông xả. Nhưng mà trước mắt là mọi người nên tất cả con ấy, mọi người đều phải chân thật. Sự thật có thì mình nói có, không có thôi nhé. Xuyên tạc hay nói bậy bạ thì mình có cái mục đích lợi ích kinh tế hay là mưu hại hay là người gì đấy, hay là vì một cái lợi nhuận nào đó, hay là một cái gì mình nói thì là họ tự nói thì họ tự cứ theo pháp luật và làm. Với con không có, con nói với mọi người Như vậy còn liên quan đến nhân quả này. Dạ, thì nhân quả của họ làm ác thì bị điều ác, làm thiện thì nhận được điều thiện. Vâng. Thầy cho con hỏi, lúc nãy con có hỏi thầy về sự can đảm đó, là do hành trì, do qua thời gian mà có, thì cho con hỏi thầy là sau nhiều năm tu tập như vậy thầy có còn sợ hãi gì? Dạ, con vẫn còn sợ hãi, vẫn còn lo lắng, vẫn còn lời nọ, tại vì mình đang là người tập học. Nếu mà mình đạt đến không sợ hãi, không lo lắng thì thật ra là mình Phật giải thoát. Ai mà còn chưa lậu tận A La Hán giải thoát thì vẫn còn sợ hãi. Dạ. Là nếu mà một người tâm đã xuất ra rồi và tâm chưa xuất ra, nếu mà tâm xuất gia rồi mà thân chưa được xuất gia thì làm luôn là tâm xuất gia, thân cũng xuất gia thì tốt đẹp hơn. Thầy nói là nhân quả và nghiệp, đúng không ạ? Thì mà luân hồi thì thầy nhận định vào đâu là mình tin là có sự luân hồi và nhân quả thầy? Và mình tin vào Như Lai. Nếu chỉ có Như Lai nói ra rồi mình thấy chánh kiến, mình tư duy về khổ, mình thấy đó, còn mình không tin thì mình nói phải. Cho mình tin thì mình mới có, còn cái ông nói có, đấy là do đức tin của mình không tin thôi, cái đấy không ai ép, không ai ép buộc, không ai nói là ông phải tin Như Lai nói hay không tin, cái đó sự thật như thế. Còn mình tin hay không đó là cái mình đức tin của mình. Thì bài sư là như vậy là làm sao để xây dựng cái niềm tin của chúng ta? Đức tin có chánh kiến, tư duy về khổ, rồi khổ, nguyên nhân khổ, khổ diệt, con đường đưa đi khổ diệt, mình tư duy về nó để xây dựng cái đức tin. Thưa thầy mô Phật, con có câu hỏi là đơn giản, đó là Phật với phàm phu cách nhau như thế nào ạ? Hoặc là cách nhau xa bao nhiêu ạ? Cái này gọi là cũng không nói đến bao nhiêu nữa, tất cả mọi cái một sát na. Đây mình nghĩ giờ mình đang tham sân si, và một sát na sau mình bỏ tham sân si là mình là Phật rồi. Mình xa thì mình rất là xa, mà gần thì cũng rất là gần, cũng ngắn. Thế thì con là rất là sợ ma, nhưng mà làm sao là để mà hết cái nỗi sợ đó hả thầy? Dạ, muốn hết sợ đó thì phải bỏ tham sân si, hết ra. Còn tham, còn sân, còn si, còn sợ hãi thì là mình hết hẳn. Dạ. Ma có thật ý? Dạ, ma cũng có và cũng không có. Có tham, có sân, có si thì có ma. Không tham, không sân, không si thì cũng có ma. Dạ. Có và cũng không có. Dạ. Dạ thưa thầy, vậy ý là sinh ra tất cả các niệm hơn này. Dạ, vô minh.
sinh ra niệm niệm ác trong nhưng mà cũng do hành sinh ra niệm cho mình tính niệm. Dạ mô Phật. Dạ thưa thầy có câu con hỏi đó là con tiêu khiển của vị câu nói đó là sắc tức thì không, không tức thì sắc. Dạ. Thầy không? Vâng, mấy cái này thì mấy cái thuộc về tính chất của những người lý luận nói sắc không thì tức, tức không thì sắc. Chẳng hạn như là một người bình thường có tham, có sân si thì thấy sắc, nhưng mà những người giải thoát rồi, biết bàn rồi thấy mình chưa giải thoát nên là cái con thì vẫn còn bị sắc. Thầy thì trong cái bát thích đạo cái nào là quan trọng nhất cái này? Bát thích đạo cái nào cũng quan trọng, chánh kiến thì quan trọng nhất. Chánh kiến thì hàng đầu. Có người không thấy không có đạt được, Có kết quả tu được tính để đạt được trí tuệ, giải thoát, tri kiến giải thoát. Dạ thì thưa thầy, trong cái ánh sáng trí huệ với ánh sáng trí tuệ thì nó có khác và giống nhau cái điểm nào không thầy? Trí huệ với trí tuệ gì đấy là do là câu từ với hán việt cái gì dịch thôi chứ, nhưng mà mình đừng có quan tâm đến cái đấy, mình chỉ có quan tâm đến có định rồi, giải thoát rồi, có tri kiến giải thoát rồi, có cái tuệ thì giải thoát rồi, còn huệ hay tuệ thì nói chung là nhiều khi nói là chỗ thì nói nồi, chỗ thì nói đi cái gì đó nói chung là thầy ơi cho con hỏi là ví dụ như là người thân trong gia đình mà mất đi thì làm sao mình gọi được người thân đó để mình, ví dụ như là mình hay nói là người thân đến phù hộ cho mình ấy, thì làm sao để mình gọi họ phù hộ cho mình mà điều đó có không? nói chung là cũng có và không có, tại vì nếu mà ai có đức tin thôi, còn những người không có đức tin thì con không nói. Nhưng mà chẳng hạn như mình có đức tin gọi là địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh, con người, Atula và trời như thế, nếu mà giờ bố mẹ mình chết sinh vào địa ngục thì chắc chắn mình không thể gọi được, đúng không? Hay là sinh vào con chó, con mèo, súc sinh rồi mình không thể gọi được, đúng không? Hay là sinh vào con người rồi, chẳng hạn như mang cái thức người khác rồi mình lấy đầu gọi, đúng không? Họ mang, hay là sinh lên cảnh giới chư thiên mình cũng có gọi được, nhưng mà họ hưởng lạc ở trên đó họ không thèm tới đến mình. Nhưng mà có một cái trường hợp gọi là ngạ quỷ nhập xứ mà nói ở trong kinh đó, họ sống lớn lớn, mình có thể gọi, họ có thể kêu mình, họ gọi mình, nhưng mà đa số mình làm điều kiện hồi hướng công đức cho họ rồi tạo cho họ thoát khỏi cái cảnh ngạ quỷ đấy, họ để sanh lên thiên giới tối thiên, thì khi đó họ có cái công đức, họ có cái xuất hiện cho họ để họ mới giúp cho mình được. Nhưng mà giờ họ đang ở trong địa ngục không, nên là cũng có chỗ. Vậy là cái vấn đề mà cầu xin có quyền hất tổ và gian gái phù hộ rồi cho mình bình an là cái nó là không có rồi. Cũng có mà cũng không có. Chẳng hạn như là giờ cửu huyền thất tổ mình ở trong địa ngục, đang nhốt ở trong địa ngục, nhưng mà giờ mình không biết ở đâu căn cứ vào cửu huyền thất tổ cha mẹ mình có giữ năm giới không? Nếu mà giữ năm giới thì chắc chắn họ sẽ tái sinh lại làm người thì thôi, hay là lên thiện rồi nhưng mà thấy họ làm địa ngục chả thấy làm thiện gì cả, toàn là như thế, chắc chắn thì họ rơi vào đường ác. Thì mình muốn công đức cho họ thì mình bố thí làm các điều thiện, thì giới tu hành, phát nguyện tâm để mình có cái công đức nào mình hồi hướng công đức cho họ, thì khi đó nghiệp của họ ở dưới địa ngục thì họ chết đi, họ đoạn mệnh hết nghiệp ở địa ngục do cái phước đức của cái người con hay là cái cửu huyền cái trong dòng tộc đó làm được thì hồi hướng phước nguyện đến cho họ. Ông này ở đó thì mong cái công đức này đến cho họ, thì họ hết nghiệp ở đó, họ sanh lên thiên giới hay là sanh lên những cái cảnh giới cao hơn, hay là địa ngục thì mình lại tiếp tục làm thiện, thì đến khi mà họ có cái công đức đầy đủ, họ có cái năng lực hay sanh lên cõi trời chẳng hạn, thì họ nói là ta được sanh lên cõi trời là do người này làm công đức cho mình, hay cho khi thì họ có thể giúp cho mình. Bây giờ họ đang bị nhốt thì, nhưng mà giờ như cha mẹ như ngay cả một người bạn của mình thôi đang bị nhốt trong tù mà mình kêu họ giúp mình thì chắc không có. Nhưng mà mình tìm cách cho họ ra khỏi tù rồi họ mới đi làm cái gì, cho họ cái thần lực, cái năng lực gì rồi họ mới giúp cho mình cái này cái kia chứ.
Dạ, nếu mà như thầy nói vậy đó là những cái ông bà cha mẹ tổ tiên của mình đó, khi là đã qua đời rồi thì không thể nào mà về gặp mình được ở ngoài quê không thầy? Có thể về gặp được mà cũng không có thể về gặp được, chứ không phải là trường hợp. Dạ, chứ do mình nhưng mà mình cứ đừng có nghĩ là ông bà cha mẹ về gặp hay không gặp, nhưng mà mình hiểu biết khi lời thầy dạy đức tin rồi thì mình chuyên làm điều gì, mong rằng cho họ tốt đẹp, ở chỗ tốt đẹp, rồi mong họ đừng tốt đẹp mãi, đừng có xuống chỗ ác nữa, đừng xuống đấy nữa, mình cũng thoát, họ cũng thoát. Thầy con là về cũng được. tại vì con có nghe nói với thầy thầy cho con hỏi là bây giờ cái câu mà về cũng được là có nghĩa là phải mà cha mẹ mình là sống mà được thiện từ trước, là mình không có bị mà nói chung là những cái tội lỗi ở trên thế gian nhiều thì có thể về được đó. Này về cũng được, là không về cũng được. Dạ. Là nói như thế này, chẳng hạn như giờ bố mẹ của mình chết ở địa ngục, Dạ. là nếu mà mình không làm gì hết á, công đức cho họ thì họ không về được. Dạ. Nhưng mà giờ mình sống bố thí, làm trì giới, tu thiền rồi thì họ thoát khỏi địa ngục thì họ mới về được. Không, ý là con đang hỏi là bây giờ những người mà cha mẹ mình mà làm việc thiện á, không cần mình, mà khi mà mất đi rồi thì mình cũng có thể kêu về được hay không? Đấy, thì có phải là mình là người đang làm những việc thiện. Con mới nói là cũng có thể kêu về được mà không thể kêu về Dạ. được, nhưng mà mình nói là làm cho họ. Chẳng hạn như giờ con nói với bạn là như thế này, bạn có một người cha mình đang bị nhốt ở trong tù, nhưng mà chắc chắn giờ như thế là mình không kêu về được, đúng không? Họ bị nhốt là sao kêu? Có kêu là giờ nói là ông hãy thả tôi ra, giờ ông này là cha tôi, giờ tính cách cổng địa ngục mở, cổng địa ngục mở tôi ra, cái đấy không có. Nhưng mà giờ do mình khoan hồng hay làm gì đó là không được thiện, hay là mình quen biết vua chúa hay là chức quyền cao, hay là dùng tiền bạc lo lót hay làm bằng mọi cách, đúng không, để thả họ ra, hay nhà nước khoan hồng cái gì đó thì tự nhiên thế, đúng không? Họ bị nhốt là sao kêu? Có kêu là giờ nói là ông hãy thả tôi ra, giờ ông này là cha tôi, giờ tính cách cổng địa ngục mở, cổng địa ngục mở tôi ra, cái đấy không có. Nhưng mà giờ do mình khoan hồng hay làm gì đó là không được thiện, hay là mình quen biết vua chúa hay là chức quyền cao, hay là dùng tiền bạc lo lót hay làm bằng mọi cách, đúng không, để thả họ ra, hay nhà nước khoan hồng cái gì đó thì tự nhiên biết cái đó tự nhiên lại kêu về được, đúng không? Phải gửi cho họ để chứ giờ mắc hay trong sâu kế. Dạ, nhưng mà thầy cho con hỏi với là con có nghe thầy nói là có thể là mình hồi hướng công đức ấy. Nhưng mà mình làm sao mà mình để người khác hồi hướng công đức cho mình, mà mình làm sao hồi hướng công đức cho người ta? Ví dụ như là người ta làm ác, nhưng mà làm sao để mình hồi hướng công đức cho họ, và họ sẽ hồi hướng công đức cho mình theo cách nào? Ví dụ như con làm điều tốt là rất nhiều người hồi hướng công đức cho con biết nhận kiểu nào hết, thầy nói cho con biết đấy. thì thầy không nhận thì vẫn thuộc về họ, không muốn. Chẳng hạn như người ta cho anh một món quà nhưng mà anh không nhận, đúng không? Giờ mang cho con một bát cơm mà con không nhận thì bát cơm nó vẫn thuộc về thầy. Nhưng mà bây giờ con đang nhận hỏi là như họ làm cái điều rất là thiện, họ đi làm rất nhiều điều thiện nhưng họ vẫn hồi hướng công đức cho con, nhưng mà con làm sao để con nhận được cái đó, và họ muốn trao cái đó cho con thì họ trao kiểu gì, và con sẽ nhận kiểu gì, làm sao để nhận được cái phước báu đấy, mà dù họ cũng chỉ là người bạn của con thôi ấy. Nhưng con đang muốn hỏi như thế. Dạ, chẳng hạn như là họ làm cho anh một cái điều thiện, chẳng hạn như là anh đang đánh bài, đúng không? Hay là làm gì giết mổ trâu bò, hay là nói chung cực ác, nhưng mà giờ họ khuyên anh nhiều lần không được, đúng không? Họ giúp đỡ như thế là bắt đầu anh cũng nhận được, mình tiếp tục làm, nhưng mà giờ nói rằng lại tiếp tục khuyên nữa, đúng không? Khuyên nữa đến khi anh bỏ không làm những cái điều ác đó nữa là anh đã nhận cái đấy, mà nhưng mà anh vẫn cố chấp không làm nữa thì cái món quà đấy không nhận từ người ta, vẫn làm tiếp tục. Thì cái điều thiện mà họ cố, cái điều thiện là họ khuyên anh, đúng không? Nói anh đừng có giết mổ nữa rồi ác, hay là làm anh không tốt, nhưng mà khi mà họ khuyên anh mà anh nghe thì đã nhận, nhưng mà khuyên anh mà anh không nghe thì không nhận, đúng không? Như thế con muốn hỏi là như thế như này, là cái người họ đi làm từ thiện, là hôm nay là 500 người, và họ nói là đi làm từ thiện này thì hồi hướng công đức cho thầy, thì làm sao để họ giờ họ là con để họ con thì không bị giới tu hành, nhờ cái họ làm cái điều thiện này, mong cái điều thiện
này đến và con vẫn vui vẻ, vẫn tu hành, muốn cho con được con được tu hành được cái gì mà con vẫn không có phải đắc, vẫn tu hành tất cả như thế thì con như là cái tốt của họ làm cái điều đó thì tất cả nếu mà họ làm chuyện về người khác thì cả một cái người động tác hay là ghét thì tự nhiên không ai nên là cảm hóa được cho người ta. Chẳng hạn như giờ anh đang nói con nói đơn giản như thế này nha, anh đang ngày xưa là không ghét người ta, rất là cực ác với người ta, nhưng mà đến khi anh gặp hoàn cảnh rất là khó khăn, đúng không? Hoàn cảnh rất là khó khăn, thế là giờ có một người khác là nói là đói khăn đấy, giờ mang tiền bạc đến giúp đỡ cho anh, nhưng mà anh vẫn nhận những người ta, nhưng mà bữa sau đó là cái người mà rất là ghét anh cho anh ấy, anh ấy thế nào thì anh ấy cảm ơn tốt đẹp thì tự nhiên mình phải sửa lại, mình không ghét người ta thì mình nhận, đúng không? Mình thay đổi. Và thêm nữa là khi người ta có hồi cảm thấy phải nắm tên thầy hay là phải làm gì hay là cứ là được thiện là hồi hướng cho người khác. Đúng rồi, chẳng hạn như giờ anh có tiền anh muốn cho ai thì chẳng hạn như muốn gửi tài khoản thì cũng gửi cho người đó chứ. Còn ở đọc tên như giờ tôi muốn cho anh này nhưng mà không nói tên đâu ai biết cho ai đâu, đúng không? Phải nói chứ. Và khi mà họ cho công đức như thế thầy có nhận được công đức đó cũng có thể nhận được mà cũng không có thể nhận không được. Cũng giống như giờ họ cho con nói chung là nói như thế này, những cái mà mình đã đành rồi, chẳng hạn như giờ ai mà tu đạt đến, chẳng hạn như giờ anh làm YouTube chẳng hạn, đúng không? Hay là cái gì nhiều tiền đầy rồi đầy túi đầy ấy rồi giờ cho thêm nữa lại không nhận, nó vẫn còn với thì chưa đủ thì nhận tiền. Thưa thầy, con muốn hỏi thầy một câu về một cái từ mà trong giới truyền thông và của xã hội thường nhắc đến là mạt pháp đó thầy. Thì con muốn được nghe sự chia sẻ của thầy về cái từ này trong lịch sử Phật giáo của mình từ cổ chí kim thì đã có mạt pháp qua chưa và nó có hiện hành không, hay là bây giờ nó đang xảy ra như mọi người đang nói ạ? Vậy mà muốn cái ý kiến của thầy. Mạt pháp thì nó cũng có từ quá khứ nhiều đời nhiều kiếp, nó cũng có mạt pháp thì nó lại trở thành là chánh pháp trở lại. Mạt pháp thì đang những thời kỳ chánh pháp, sau đó nó chia nhỏ ra, xé ra nhiều, chẳng hạn như đầu tiên người ta nói một câu thôi, nói một cái lời này đấy là tôi đây là chẳng hạn như là người này chỉ người này nói khác, nhưng mà ra này người này làm cho cái lời pháp đó nó không đúng như thế, nó sai sự thật đi. Một người nói khác mà 1000 người nói, giờ không biết tin vào chỗ nào nữa, không biết đâu là đúng đâu là sai, nó chia nhỏ ra, nó lộn xộn ở trong, không biết đâu là pháp thật hay không phải là pháp nữa, nghi ngờ lẫn nhau lung tung beng, không biết được đâu là Phật dạy hay là đâu không phải, đây là kinh sách hay không phải kinh sách nhé, đâu là đúng đâu rồi là sai, lộn xộn lung tung, ai chả hiểu gì cả, nghi ngờ lẫn nhau trong này cũng không thấy biết gì, không ai làm nữa, mất cái rồi gọi là mạt pháp. Thế thầy cho con hỏi ý kiến thầy về những người mà họ đưa ra những phán xét là Phật giáo của mình tại nói chung trên thế giới hoặc mình nói riêng ở Việt Nam mình thì đang ở mặt nặng nề, thì nhận xét như vậy có đúng không thầy? Đây nói về đúng sai, họ nói mình mạt pháp nặng nề thì mình cho là mạt pháp nặng nề, mình cãi nhau với họ làm gì? Không cãi, con chỉ biết là quan điểm nói như vậy là họ có quá chủ quan hay là đủ khách quan. Ông nói chung là nói thì quá chủ quan thì quá chủ quan, tại vì ở bất kỳ một chỗ nào cũng có người tu tốt, có người không tốt ở trong đấy, theo rồi đâu phải ai cũng không tốt đâu. Tuy kể cả nhiều người ta thấy như thế, nhưng mà cứ nói người ta có thầy ở trong chùa cũng thấy có thầy tốt, thầy không tốt, hay là ở cư sĩ cũng thế, chứ đâu không phải chê bai họ, nói là hoàn toàn. Nên là mình không dám nói đây là đúng, đây là sai. Vấn đề đúng đâu, đúng sai cũng không nói được, nhưng mà mình nói ở trong đó cũng có, chứ không phải ai cũng giống ai nữa. Thấy bình thường thấy một cái người mặc đồ cư sĩ cái gì đó mà mình nghĩ mình
mặc đồ như thế này mình tu hành chắc gì mình đã tâm mình làm ác bằng người cư sĩ đó. Thì ngược lại con nói là không có mà pháp thì cũng có đúng và có sai nữa. Vâng, không có mà pháp và cũng có mà pháp, nhưng mà đến một cái thời điểm mà gọi là đây là nói mà pháp thì theo sự con nói như thế thôi, còn trong sách nói như thế nào thì con không biết. Nhưng mà đến một cái thời mà trong kinh nói đến cái thời gọi là trung kiếp đau binh, tuổi thọ con người giảm 10 tuổi đến khi đó không có một chữ thị, toàn trùng bãi một lực, những cái đó gọi là không có người tu hành, thì khi đó hoàn toàn là mạt pháp, toàn là ác, không có thiện. Nhưng mà bây giờ mình đây là có cả thiện và cả ác lẫn lộn ở trong, chứ không đâu có phải ác hết đâu. Và Quan điểm con thì tích cực, và con nghĩ là dạ, không. có Nhưng cả mà con cũng không muốn là mình chỉ khăng khăng là nói không. Vâng. Mình cũng phải hiểu là lý do tại sao nó vừa không vừa có. Thì con muốn hỏi ý kiến thầy để nó củng cố thêm cái sự tin, niềm tin của con về cái không mà pháp. Nó vừa không vừa có, nhưng mà có người vẫn trì giới tu hành, có người thì không trì giới tu hành, thì đó là người này mạt với người này nhưng mà không mạt với người kia, đúng không? Nếu ai cũng trì giới tu hành cả thì nó không là mạt pháp, nhưng mà ai cũng làm ác không có người tu thì nó là mạt thế rồi. Nhưng mà ai cũng trì giới tu hành thì nó là không mạt. Nhưng mà giờ có người tu hành, có người không tu hành, nhưng mà có khi là nó lệch nhau thôi, có nhiều người tu hành hơn, ít người không tu hơn. Có một thời điểm thì nhiều người không tu hơn, để ít người tu hơn, chứ đâu có phải nó cũng có trong đấy. Kể cả giờ có 100 người mà có một người tu là nó vẫn tốt, có đó. Hay là một cái thời kỳ mà 1.000 người không tu, nhưng mà có một người tu ở trong đó, hay là 1.000 người tu, có một người không tu ở trong đấy. Nhưng mà giờ 1.000 người không có người nào tu cả, hay là 1.000 người không có ai là không tu cả. Thầy con muốn hỏi thêm là một vấn đề nữa. Xin lỗi cho phép hỏi nối theo cái câu của anh. Hỏi thêm một câu khác ạ. Dạ không, tức là cho phép tôi hỏi thêm. Cái câu mời anh. Dạ, bạch sư là theo như con hiểu thì cái chánh pháp, chân pháp hoặc là mạt pháp ấy, thì nó tồn tại đồng thời theo cái ý thức của người trì giới. Dạ, nó tồn tại theo cái người chánh pháp, mạt pháp, ý thức, cái phước báu của vị Như Lai. Dạ. Phước báu của vị đấy, khi vị đấy hết rồi nó đi theo. Dạ. Thì tồn tại trong cái đất của cái vị đấy, cái thầy chúng sanh, những cái người mà được cái phước ở đó, khi mà hết phước, hết cái của người đấy thì chẳng hạn như là một đời vua hay là dân chúng đến đó mà thịnh vượng thì phước của cái vua đó với dân chúng đó. Nhưng mà khi hết thì vẫn gì? Dạ, ý con nói là trong cái tâm thức của những người trì giới. Dạ, thì người trì giới tâm thức đó thì cũng do phước báo của họ, có sanh thì có duyên đó, duyên tu hành đó, đến kỳ đó nó chín thì đó họ biết thực pháp. Di Đà Phật. Dạ mời. Thầy con muốn hỏi câu hỏi thứ ba là trong cái tập hiểu biết tất cả của con thấy là Phật pháp mình phát sinh là có môi trường giải pháp tâm hồn và Phật pháp là không tồn tại rất là nhiều năm. Thì con nó chủ quan quá không? Nếu con nói nếu thế giới này tốt đẹp hết thì Phật pháp thì không biết mất. Nếu mà khi mà đều tốt đẹp cả thì đâu ai làm ác đâu nói Phật pháp. Khi mà con người đều niết bàn cả thì không ai nói gì. Nhưng mà cái Phật pháp này cũng tập diện đạo rồi, đúng rồi, có khổ với nhau. Nhưng mà không khổ mà nói khổ thì niết bàn, cái này thì cũng hoàn toàn không. Cái tinh thần của mình nghĩ là phải chăng mình có người tốt, chắc chắn phải có người xấu thì mình mới tồn tại được. Còn nếu mà người xấu biến đi hết hoặc là những người phản đạo biến đi hết thì mình mất theo. Không phải là cái đó không mâu thuẫn, không có cái gì gọi là mâu thuẫn cả. Khi mà một người không chấp hành nữa, chẳng hạn như là nó nói một loài thú của
con người mà do sát hạch nhiều quá nó diệt chủng, đúng không? Như loài voi diệt chủng, nhưng mà giờ con người không bao giờ sát hại, đúng không? Cho nó điều kiện nó nuôi còn, nhưng mà khi mình làm thịt, đúng không, thì nó còn, nhưng mà khi mà mình làm ác thịt nó thì nó ác thịt thì nó, nhưng mà khi mà không ai làm ác thì nó vẫn còn đó, chứ đâu có nói gì đâu. Thầy trả lời xong lúc câu này thì có lẽ cho thầy chị. Ok. Cái cho mọi người muốn hỏi nói đến thầy nghĩ con đi thôi.